khiếp thật. Tao thất bại thì kệ tao. Mày là cái thái gì mà dám lên mặt dạy đời tao hả? Mày tự hào vì mày là thiên thần, còn tao là quỷ sứ cái thằng kia. Hả? Hả? Bên nhau bao lâu thời gian trôi mà đôi tim vẫn cứ hận thù, vẫn cứ ngại ngùng. Hãy nắm tay em đi hỡi anh, hãy nói yêu em không đắn đo, ta thuộc về nhau rồi sẽ không lìa xa trọn đời. Hãy nhắm đôi mi trao chiếc hôn, hãy lắng tai nghe tim thiết tha, ta thuộc về nhau rồi sẽ không lìa xa mãi mãi. Ăn đi con. Dạ, con cảm ơn bà. Sao bà biết cháu sẽ lên đây? Ai mà không nghĩ đến quê hương nơi mình sinh ra. Nên bà nghĩ khi đã biết sự thật về mình rồi, thế nào con cũng tìm tới đây. Bà có biết gì về ba mẹ cháu không? Không. Ba mẹ cháu là người ở nơi khác đến đây khai hoang, ở riêng biệt trong rừng. Hình như là mới tới được mấy tháng thì xảy ra tai nạn. Mấy người chung quanh đây cũng chẳng ai biết ba mẹ cháu là người từ đâu tới. Tội nghiệp. Ba mẹ cháu chết trẻ quá, không bà con thân thích. Mai mà có thằng Nghĩa, năm nào nó cũng đến thắp nhang và làm cỏ mộ. Mỗi khi buồn, nó lại ra mộ ba mẹ nó. À, ba mẹ con, nó ngồi khóc, tủi thân vì mình mồ côi. Bà thương nó lắm, nhưng mà bà cũng đâu có thể thay thế ba mẹ nó được. Nên dù có thương mấy, bà cũng chỉ là bà ngoại nuôi nó thôi. Số phận đã dung rủi đưa Nghĩa đến với bà, và con đã thế vào chỗ của Nghĩa. Nếu không thì con đã sống và lớn lên ở đây với bà rồi. Ăn cơm đi con. Sao ngồi thừa người ra vậy? Dạ. Con cảm ơn. Bà đã dăng mùng cho con rồi. Đi ngủ đi con, trễ rồi. Còn sớm mà bà. Ở đây 7:30 8 giờ là mọi người đi ngủ cả rồi. Ngủ sớm còn dậy sớm. Nhà nông mà, mới 4 giờ sáng phải dậy đi làm rồi. Với lại ở đây xa xa mới có một nóc nhà, lại toàn rừng núi. Không ngủ sớm thì còn biết làm gì. Thôi đi ngủ đi con. Ủa, nhà mình không có cửa hả bà? Ở đây đâu có trộm cắp gì đâu mà cần cửa con. Thôi lên giường ngủ đi con. Đây là giường của Nghĩa. Con nhớ tấn mùng cho thiệt kỹ. Ở đây muỗi nhiều lắm. Dạ. Muỗi rừng rất độc. Để nó đốt á, là dễ sốt rét lắm á. Ngủ đi con. Con muốn để đèn hay tắt đèn? Để đèn đi bà. Con ngủ đi. Bà đi ngủ đây.
Nếu như mình và Nghĩa không bị lầm lẫn thì đây là cuộc sống của mình à. Khủng khiếp thật. Hồi quá. Cầu trời sáng lè để cho con được về Sài Gòn. Chị cho lấy chìa khóa phòng 202 với. Dạ. Nam. Nam. Con của ba mẹ. Ba mẹ thương con lắm. Vậy là sao? Chính ba mẹ đuổi con ra khỏi nhà, bây giờ ba mẹ tới đây là sao? Ba mẹ xin lỗi. Ba mẹ lầm. Nghĩa không phải là con của ba mẹ. Con mới chính là con của ba mẹ. Đi về với ba mẹ nha con. Nha con, Nam ơi. Đi con, nha. Nghĩa. Nè ngoan không? Mày á nghe, mày hư lắm á. Đây, đi, đây. Ngoan, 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 ngoan. Ủa? Nghĩ về lúc 2 giờ sáng nên Chu vui ngủ với Nam luôn. Tưởng Nam không quen ngủ giường tre, ai ngờ ngủ sai quá trời luôn. Hai đứa đánh răng rửa mặt đi rồi vô ăn cơm. Dạ, bà đợi con đi tắm cái đã. Tối qua con đi xe cả đêm chưa tắm. Mình 7 giờ hay à. Thì tắm đi, nhanh lên. Nam tắm không? Trời cao nguyên lạnh, tắm đã lắm. Trời lạnh như vậy mà sáng nào con cũng tắm sớm. Ở Sài Gòn con chỉ mong được về đây tắm buổi sáng thôi bà. Ủa, vậy là con về đây để tắm, chứ không phải vì nhớ ngoại mà về thăm hả? Thì con về thăm ngoại, sẵn tiện con tắm luôn. Thôi, bà dọn cơm sẵn rồi đó, tắm mau lên rồi vô ăn. Dạ.
Cảm ơn ba. Ăn gà ngoại. Cháu ở với ba mẹ cháu thế nào? Ngoại để trưa con nói chuyện với ngoại sao? À thôi, hai đứa ăn cơm đi. Lát nữa ngoại có ra thăm mộ ba mẹ con, mộ ba mẹ Nam với tụi con không ngoại? Cảm ơn Hai ba. đứa đi với nhau đi. Bà đã sắp sẵn nhang đèn và đồ cúng rồi đó. Dạ. Nè. Cảm ơn ba. Về đây Nghĩa có mang theo hình của Nam cho ba mẹ Nam biết mặt. Nhưng Nam ở đây rồi, Nghĩa không mang ra đây nữa. Nam có muốn ngồi lại một mình không? Không sao, Nghĩa ở đây cũng được. Sắp tới Nam tính làm gì để sống? Nam chưa biết, về Sài Gòn rồi tính. Nam đâu biết phải làm gì. Mọi chuyện xảy ra đột ngột quá. Mình kiếm chỗ nào nói chuyện đi. Nghĩa muốn nói chuyện với Nam trước khi Nam về Sài Gòn. Chuyện gì? Đây là dòng suối năm xưa mà ba mẹ Nam đã bị lũ cuốn trôi đi. Mùa khô dòng nước vậy thôi. Khi mưa xuống nước chảy rất xiết, ngập lên tới trên bờ bên kia. Hồi nãy thắp nhang trước mộ sao Nam không khóc? Nghĩa tưởng Nam phải khóc nhiều lắm chứ. Thật là kỳ lạ. Nam không có một chút xúc động nào hết. Nam vẫn chưa tin vào thực tại, bởi vì mọi chuyện xảy ra quá đột ngột và quá nhanh. Thú thật, trong lòng của Nam không thấy mình có chút tình cảm nào với những người nằm trong mộ cả. Nam không thể cảm nhận được những người nằm trong mộ là ba mẹ mình. Chỉ là cảm giác hụt hẫng, xen lẫn tức giận thôi. Nghĩa hiểu cảm giác đó của Nam. Nghĩa hiểu gì? Làm sao Nghĩa hiểu được cảm giác của Nam? Nghĩa hiểu khi ba mẹ Nam tới tìm Nghĩa và nói rằng họ nghi ngờ Nghĩa là con của họ và muốn thử ADN. Cảm giác của Nghĩa lúc đó hoàn toàn bình thản, không vui, không buồn. Ngay cả khi cầm kết quả trên tay, xác định đúng Nghĩa là con của họ, Nghĩa vẫn cảm thấy trống rỗng. Cho đến tận bây giờ, Nghĩa vẫn không thể nào cảm nhận được đó là ba mẹ của Nghĩa. Nghĩa nói thiệt, cho đến lúc này Nghĩa vẫn chưa thể tin và cảm nhận được ba mẹ của Nam là ba mẹ của Nghĩa. Nhiều lúc Nghĩa nghĩ đó chỉ là một giấc mơ. Khi tỉnh lại thì mọi chuyện sẽ trở lại bình thường. Đúng, Nam cũng vậy. Nam chỉ mong muốn đây là một giấc mơ thôi. Một giấc mơ khủng khiếp, một cơn ác mộng. Nam có giận ba mẹ mình không? Làm sao mà không giận được? Giận kinh khủng. Nhưng Nam cũng có lỗi.
Nam có nghĩ rằng nếu Nam không làm ba mẹ buồn nhiều như thế thì ba mẹ Nam có muốn Nam ra đi hay không? Hay họ vẫn yêu thương Nam cho dù biết Nam không phải là con đẻ của họ? Ba mẹ đã kể hết cho Nghĩa nghe chuyện của Nam à. Và Nghĩa cho rằng việc ba mẹ đuổi Nam đi là đúng à. Đúng. Đúng? Tại sao đúng? Đúng là vì Nam đáng bị đuổi ra khỏi nhà. Ngay từ khi sinh ra, số phận đã khiến cho Nam và Nghĩa đổi chỗ cho nhau. Nghĩa đã sống cực khổ ở đây, không cha không mẹ, nhiều lần suýt chết vì quá nghèo đói. Nghĩa chẳng có gì hết ngoài tình yêu thương của bà ngoại nuôi. Nghĩa đã có thể trở thành một đứa thất học nếu như Nghĩa không cố gắng. Nam có biết học lớp 1 từ nhà tới trường là bao nhiêu cây số không? 10 cây số. Vậy mà Nghĩa phải đi bộ. Lên cấp 2 là 22 cây số đi bằng xe đạp, cả đi lẫn về. Cấp 3 còn xa hơn nữa. Có những hôm đạp xe đạp từ trường về, Nghĩa rung lên vì đói và lạnh. Nhưng Nghĩa quyết không bỏ cuộc. Nghĩa quyết tâm thi đậu đại học và Nghĩa đã làm được. Nghĩa xuống Sài Gòn vừa học vừa làm thêm. Cực khổ lắm Nam có biết không? Nghĩa đã phải cố gắng rất nhiều để hy vọng cuộc sống sau này đỡ vất vả hơn. Trong khi đó đáng ra Nghĩa phải được sống sung sướng hạnh phúc trong vòng tay ấm áp của ba mẹ. Cuộc đời mà Nam đã sống đã hưởng của Nghĩa. Và đúng ra Nam phải lớn lên ở đây với bao nhiêu vất vả khó khăn mà Nghĩa phải chịu đựng. Đó là do số phận. Nam không hề có lỗi trong sự lầm lẫn đó. Nghĩa đâu có nói Nam có lỗi. Nghĩa không trách Nam về chuyện đó. Nghĩa trách Nam đã thế chỗ Nghĩa, đóng vai Nghĩa và đóng vai Tệ. Nam đã làm cho ba mẹ Nghĩa buồn mà suýt chết. Còn Nghĩa tự hào vì Nghĩa đóng vai của Nam thật hay đúng không? Nghĩa tự hào vì Nghĩa thật giỏi, vì Nghĩa là siêu nhân đúng không? Phải. Có lẽ Nghĩa được hưởng gen thông minh và ý chí tự lập của ba mẹ. Đó là điều ba mẹ tự hào về Nghĩa. Còn Nam không ra gì bởi vì Nam được sinh ra từ những người không ra gì phải không? Nghĩa không có ý đó. Nghĩa thấy Nam có môi trường quá tốt để thành công, để sống hạnh phúc và làm cho những người xung quanh hạnh phúc. Nhưng Nam lại làm không được thì suốt đời Nam chỉ là kẻ thất bại thôi. Tao thất bại thì kệ tao. Mày là cái thái gì mà dám lên mặt dạy đời tao hả? Mày tự hào vì mày là thiên thần, còn tao là quỷ sứ cái thằng kia. Hả? Hả? Được luôn chiều rồi quen thúc con đồ hả? Hôm nay tao sẽ cho mày một bài học. Mày là ai chứ? Nhìn lại mình đi. Phải, tao có quyền tự hào về những gì tao đã làm được. Tao đố mày ở vị trí của tao mà làm được những gì tao. Mày trước giờ chỉ là thằng công tử bột dở hơi, sống ích kỷ, chẳng làm nên trò trống gì. Mày suy nghĩ đi, mày đã làm gì có ích. Không, có đúng không? Mày là đứa thất bại. Bây giờ ai trở về đúng vị trí của người đó. Tao thách mày thành công đó. Có ngon thì chứng minh cho tao thấy đi. Mày đã sống trong nhà của tao, tận hưởng tình yêu thương của ba mẹ tao quá lâu rồi. Bây giờ người đáng được hưởng điều đó là tao. Dù tao chưa cảm nhận hết tình cảm và sự yêu thương của ba mẹ, nhưng tao sẽ cố gắng. Còn mày, nếu có lòng tự trọng thì cố mà sống cuộc đời cho tốt, cho có ích. Và đừng để tao và ba mẹ tao quan tâm tới mày nữa. Rõ chưa? Mày biến đi thằng khốn. Mày biến về ngôi nhà giàu có của mày đi. Ủa, Nam đâu con? Sao quần áo ướt nhem vậy? Con cho nó đi bộ về rồi. Sao vậy? Hai đứa có chuyện gì hả? Tụi con mới đánh nhau. Con mới đập cho nó một trận ngoài suối á. Đánh nhau?
Con và Nam đánh nhau. Dạ. Tại sao? Ta đã láo với con. Thôi thôi, vô để kể cho bà nghe coi. Lên xe đi. Ủa sao biết tôi đây mà tìm? Tôi ghé nhà bà Sáu, họ nói anh ở đây nè, họ đưa giỏ đồ của anh cho tôi luôn. Cái cậu cháu của bà Sáu á, nói anh về Sài Gòn luôn, đừng có ghé qua nhà họ nữa. Ủa, hai người có chuyện gì hả? Tôi với nó vừa đánh nhau dưới suối xong. Đánh nhau dưới suối hả? Hèn gì, mình mẩy ướt nhẹp. Mà thanh niên lâu lâu cũng phải đánh nhau cho nó khỏe người chứ. Đánh nhau bằng tay thôi, đừng có xách mã tấu là được rồi. Bộ anh hay đánh nhau lắm hả? Đâu có, năm cỡ 10 lần à. Đánh nhau cũng là văn hóa đó. Việc gì giải quyết bằng miệng không xong thì ta giải quyết bằng tay, vừa nhanh vừa đàn ông. Anh xem có chỗ này thay đồ không? Anh lại đó thay đi, chắc ở đây cũng không có ai nhìn đâu. Trẻ con ở đây phải đi học xa không anh? Cũng xa lắm. Nhất là mấy đứa con nít có ba mẹ bận đi làm, tụi nó phải đi bộ 5-6 cây số để đến trường không à. Tụi nhỏ đâu có đi xe đạp được, mà biết đi xe đạp á, thì từ nhà đến trường đường đi nó khó khăn lắm. Đường thì đèo dốc, mùa nắng thì bụi mù, mùa mưa thì lầy lội. Tụi nhỏ đạp xe đi học bị té hoài à. Có khi tới lớp quần áo sách vở toàn sình với sình. Nhiều đứa té nặng còn gãy cả tay nữa đó. Ở đây đậu đại học nhiều không? Cứ 100 đứa học hết cấp 1 thì bỏ học giữa chừng hết 80 đứa. Lên cấp 3 chỉ còn có 5 đứa. Gom cả huyện thì cũng chỉ có một trường cấp 3 với 2 lớp 12 thôi. Đứa nào học xuất sắc lắm mới đậu được vào đại học. Vì vậy mà mỗi năm cũng chỉ được 1-2 đứa thôi. Xã nào mà có đứa đậu đại học thì cả xã hãnh diện lắm. Chả bù ở Sài Gòn hả cậu? Thiên hạ đậu đại học rầm rầm. Dạ. Ở Sài Gòn điều kiện học tốt quá, mà không đậu đại học mới lạ. Thôi mình đi cậu. Đi tìm đường về, không là quá xa, không là thật gần. Anh giữ hết đi. Cảm ơn cậu nhiều nha. Lần sau lên đây là gặp tôi liền à. Tôi đậu xe ở ngã tư này thường lắm. Mà chỉ là một góc bóng tối nơi tôi đã ngồi, nhìn ra ô cửa, tìm lại mình trong giọt sương mai, tìm lại mình trong từng cơn gió ung dung chiều về. Rồi từng ngày trôi qua, rồi từng đêm cũng qua, tiếng côn trùng kêu than trong giấc mơ. Tôi giật mình nghe lòng mình như hình viên ngói vỡ giữa không gian im lìm. Đây mới là nơi thuộc về mình chứ, là của mình. Nhưng mà làm sao mà sống ở đây mà không có nghề nghiệp gì được? $21.300.000. Ít quá. 21 triệu xài được bao lâu đây? Mình phải tìm cách nhân số tiền này lên mới được. Mình phải làm gì đây ta? Anh lẹ lên coi. Trời ơi.
chân. Nè. Tiền đi. Đâu mà hên như vậy? Sao mà nó hên dữ vậy? Nó đứng hoài. Hên quá trời luôn à. Chị bà đi nói nhiều quá. Tiền đi. Tiền đi. Cảm ơn nha. Nè. Cảm ơn. Khoan nha, xào bài cho kỹ lại đi. Lẹ đi. Wow. Trời ơi, nó gom hết xong luôn. Ai bảo là mình không biết kiếm tiền? Trời ơi, đây không là tiền thì là gì? Mà không thể tin được là tại sao mình hên như thế này. Trong cái xui có cái hên. Công nhận câu này đúng thiệt. Tại sao phải núp ở đây? Sao không ra tay đại như mấy lần trước á? Trò này hả? Độc lắm. Chờ vắng người mới chơi được. Trò gì ghê vậy? Tò mò quá. Nè. Trời, lại là mấy bịch nước. Trò này cũ xì. Vậy mà tưởng nâng cấp trò chơi, làm tụi này mừng hụt. Anh nghĩ em tầm thường vậy sao? Ai nói đây là mấy bịch nước? Ê, đừng nói là axit nha. Không có chơi mấy cái trò đó đâu nha. Tàn nhẫn lắm á. Đúng rồi, tàn nhẫn lắm á. Trời ơi, mấy anh nghĩ sao em ác dữ vậy? Mình chơi này hả? Là cho vui thôi, chứ đâu trả thù gì dã man. Với lại hai anh nghĩ sao axit đi bỏ bọc cầm tay. Em đâu có ngu dữ vậy? Không phải axit chứ là cái gì? Nói cho mấy anh biết đi em. Không có phải axit mà nó là... Khoan. Trước khi á cho mọi người biết cái này là cái gì á, nghe em lên kế hoạch nè. Trò này hả? Chờ vắng người chơi mới được. Cực kỳ vui luôn á. Bây giờ hả? Mình chia làm hai nhóm. Nhóm 1 em với anh. Nhóm 2 hai người. Hai nhóm mình sẽ... Hai đứa mua cuốn nào? Dạ em lấy 2 cuốn này. Dạ em lấy 2 cuốn này luôn. 2 cuốn này nữa, 4 cuốn này là 11.000 đó. Dạ. Dạ em gửi. Trò chơi bắt đầu. Đi thôi. Đây. Tới. Ê, có kìa. Đứng lên. Là mất chơi. Đứng lên. Mấy người đâu hiện nè. Đứng lại coi. Có ngon thì đứng lại đây. Đừng mất chơi. Đứng lại. Đồ hiện à. Tụi bay không chơi này. Tao có bắt tụi bay. Tụi bay biết tay tao. Đồ mất chơi. Quay lại đây. Đồ hiện à. Tụi bay có ngon.
bùng bùng lên tao vui dễ sợ. Mắc gì đốt sách người ta? Có chuyện gì vậy? Tại sao lại cháy trơn vậy nè? Cháu có sao không? Ai đốt sách vậy? Dạ tôi bạn của Nam. Lũ mất vậy. Mấy đứa hôm trước đó hả? Trời ơi, sao mà nó độc ác vậy? Người ta nói đâu có sai. Hãy cho tôi biết bạn của anh là ai, tôi sẽ biết anh là người như thế nào. Thằng Nam có lũ bạn như vậy, nó hư hỏng là đúng rồi. Bác ơi, bác biết bây giờ Nam đang ở đâu không bác? Bác cho con xin địa chỉ của Nam được không bác? Bác ra đây cũng vì chuyện đó. Thằng Nam nó chưa về nhà cháu. Vậy bây giờ Nam đang ở đâu hả bác? Cháu ghé nhà bác nói chuyện được không? Bác muốn hỏi cháu một số chuyện vì lũ bạn thằng Nam phá như vậy nè. Để sau được không bác? Bây giờ cháu chỉ xin hai bác cho cháu địa chỉ của Nam thôi, được không bác? Đúng rồi anh. Bác sẽ cho cháu số điện thoại, nhưng cháu phải hứa sau đó cháu phải tới nhà bác giải thích hết về chuyện này nha. Dạ. Không 9 03 74 56 76 nè. Chú cảm ơn bác. Thưa hai bác, con đi. Trời ơi, anh ơi, tội nghiệp cô Trúc quá. Bây giờ làm sao vợ chồng mình phải tìm cách giúp cổ chứ. Sách mà cháy trơn rồi bây giờ làm sao? Thiệt tình, em không thể ngờ được rằng là thằng Nam lại chơi với lũ bạn như vậy. Tại sao nó lại ác như vậy chứ? Nó không phải là con người. Con người ai lại làm như vậy? Thật là khủng khiếp khi nghĩ thằng Nam giống như lũ bạn của nó. Điện thoại bàn, ai vậy ta? Alo. Nam hả? Ừ, Nam đây, ai vậy? Trúc đây. Trúc nào? Trúc bác sách cũ. Trời, là cô hả? Mà sao cô gọi cho tôi vậy? Có chuyện gì hả? Trời sập phải không? Ủa, mà sao cô có số điện thoại của tôi vậy? Ba mẹ anh cho tôi số điện thoại của anh. Anh có thể cho tôi số điện thoại hoặc địa chỉ nhà của tôi bạn anh không? Ủa, có chuyện gì vậy? Cô lại gặp rắc rối gì với tụi nó à? Tụi nó vừa mới đốt bát sách của tôi đó. Đốt sách? Tụi nó đốt sách? Ừ, tụi nó chăm xăng đốt bát sách của tôi. Mớ sách của tôi cháy ra thành tro hết trơn rồi. À, vì thế mà cô mới muốn tôi cho cô số điện thoại và địa chỉ của tụi nó phải không? Đúng, tôi muốn tụi nó phải đền hết số sách của tôi. Cô nghĩ là tôi có cho cô số điện thoại và địa chỉ của tụi nó? Anh nói vậy là sao? Là sao? Thế tại sao tôi phải có trách nhiệm trong chuyện tụi nó đốt sách của cô? Nếu tôi không muốn cho cô số điện thoại hoặc địa chỉ nhà của tụi nó thì cô nghĩ sao? Anh phải cho tôi số điện thoại của tụi nó. Nếu không vì anh thì tụi nó cũng đâu gây rắc rối cho tôi. Tất cả những gì rắc rối xảy ra trong cuộc đời của tôi đều do anh mà ra hết trơn á. Trời, đáng đời cô. Anh bị sao vậy? Anh nói vậy là sao? Tôi không ngờ con người anh tệ hại đến như vậy đó. Anh cũng cùng một ruột với lũ bạn của anh. 2 cột 6.000. Alo. Chị ơi. Người hồi nãy chị vừa gọi lại cho chị này, chị có nghe không? Anh không giúp thì thôi, gọi lại làm gì vậy? Tôi gọi để báo cho cô biết những cái rắc rối mà cô gặp phải á. Ừ, chị đồng ý là do tôi gây ra thật. Nhưng mà những cái rắc rối đó so với những cái rắc rối cô gây ra cho tôi thì có đáng cái đinh gì đâu. Nhưng chuyện đó đã giải quyết xong hết rồi mà. Giải quyết xong? Ai nói với cô là giải quyết xong vậy? Cô có biết là bây giờ tôi đang sống cảnh lang thang, không nhà, không cửa, không cha, không mẹ không hả? Anh nói vậy là sao? Anh sống lang thang không nhà, không cửa, không cha, không mẹ. Bộ, anh xỉn hả? Không xỉn, tôi không có xỉn. Cô nghe rõ chưa? Nếu mà cô không có xử sự quá quắt và điên rồ từ cái hôm tôi xui xẻo gặp cô thì bây giờ tôi đâu phải chịu cảnh như vậy. Mọi chuyện đều bắt nguồn từ cô hết. Cô đúng là một đứa con gái điên khùng và tào lao.
Đừng làm phiền tôi nữa. Cô tự đi mà giải quyết chuyện của cô đi. Ê, khoan, cho 2.000. Ủa, bộ nghe cũng tính tiền nữa hả? Sao không? Bộ đi thổ chùa hả? Anh bấm lại giùm em số điện thoại hồi nãy đi. Lại cái con nhỏ bán sách. Lì thiệt. Chắc phải đổi số điện thoại quá. Ai vậy? Cái con nhỏ bán sách này quái đản thiệt. Sao cô lì quá vậy? Tôi đã nói với cô là đừng có làm phiền tôi nữa mà. Tôi không cho cô số điện thoại và địa chỉ của tụi nó đâu. Nếu tôi làm vậy, tụi nó nghĩ tôi là người như thế nào hả? Anh không cho tôi số điện thoại của tụi nó cũng được. Bây giờ nó đâu? Tôi muốn gặp anh. Cô muốn gặp tôi để làm gì? Tôi thấy là cô chỉ mang xui xẻo đến cho tôi thôi. Gặp cô lần nào cũng xui hết. Tôi không muốn gặp cô nữa. Tôi năn nỉ mà. Anh nói anh bị đuổi ra khỏi nhà, lang thang sống không cha không mẹ là sao? Mà phải bị đuổi ra khỏi nhà không? Ừ, tại cô đó. Mọi chuyện bắt nguồn từ cô hết. Tại cô mà tôi bị đuổi ra khỏi nhà. Cô chính là nguyên nhân. Tại tôi muốn gặp anh để nghe giải thích mọi chuyện. Để làm gì? Tại vì nếu đúng á thì tôi cũng có một phần trách nhiệm trong việc bị đuổi ra khỏi nhà. Còn nếu không á thì tôi cũng đỡ ấy nấy. Cô nói chữ trách nhiệm nghe mắc cười quá. Cô thì giúp được gì cho tôi? Bớt giỡn đi. Đừng có làm phiền tôi nữa. Tôi mong cô biến khỏi cuộc đời tôi nghe đi. Cô mà gọi điện thoại nữa là tôi không nghe đâu á. Cô làm ơn buông tha cho tôi đi nha. Em ơi, em 6.000 em. Thôi tiền nè. Em cảm ơn. Chuyện gì vậy ta? Có khi nào anh ta nói đùa không? Không lẽ chuyện này khó tin quá. Bỏ chìa bấm sắt qua một bên đi. Mình phải làm rõ chuyện này mới được. Trời đất ơi, chuyện gì nè? Trúc ơi, Trúc. Anh cho hỏi thăm đi. Nãy giờ ở đây chuyện gì xảy ra vậy? Chuyện gì đâu. Trúc ơi Trúc. Chị cho hỏi thăm. Nãy giờ chuyện gì xảy ra đây vậy? Dạ hồi nãy có hai người đổ xăng đốt sách rồi đi mất tiêu rồi. Còn cái cô mà mặc áo dài bán sách á, cô đâu có sao không vậy? Cô đó không sao hết, nhưng mà khóc quá trời luôn rồi đi luôn rồi. Không sao hả? Chị biết cô đó đi đâu không? Dạ cô đó đi hướng này nè. Cảm ơn chị. Dạ. Trời ơi, đứa nào làm vậy? Đá bà thằng Nam cho không ai hết trơn á. Trời là trời, tức quá. Ông trời ơi, sao không đập cho nó chết mẹ nó cho rồi đi. Vĩnh biệt quá khứ. Coi như là bây giờ mình vô danh giữa đất Sài Gòn. Ừ ha. Biết đâu ba mẹ sẽ gọi điện thoại cho mình. Không liên lạc được. Biết đâu cả hai người đều nghĩ mình đi tự tử. Rồi sẽ hối hận. Lo lắng cuống quýt đi tìm mình. Mà không tìm được. Họ là đau khổ. Thế có khi là hay à. Chiều nay phải tìm số sim nào đẹp đẹp mua mới được.